Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau 3 ngày bị lạc ở Tử Vong Chi Địa thì Hạo Nguyệt bất ngờ xuất hiện khiến đám Long Hạo Thần vô cùng kinh ngạc. Chưa hết thất kinh thì con pet này hóa thành bản thể 5 đầu, sau đó sử dụng 5 thuộc tính phóng ra ma pháp phá hủy một cây trụ ma thần trong màn sương mờ. Ma lực hắc ám nồng đậm bốc lên trong không khí, căn nguyên ma lực hắc ám chính là đến từ cây cột như liên tiếp giữa trời và đất bỗng bị phá nát. Nhưng mà bọn họ còn chưa kịp vui mừng thì xà ma thần An Độ Mã Lý đã xuất hiện, cùng với đó là vô số tộc nhân xà ma mạnh mẽ tấn công đám người Long Hạo Thần. Không chỉ vậy, trụ ma thần bị hủy, An Độ Mã Lý như mất đi nguồn năng lượng hắc ám cường đại, cho nên nó trực tiếp hấp thu năng lượng từ tộc nhân của mình. Trong xà ma tộc, quý giá nhất chính là Mị Độ Toa, bởi vì bọn chúng có năng lực hóa đá. Với sức mạnh cường đại, Mị Độ Toa là phụ tá đắc lực cho xà ma thần. Chính vì vậy, trong không gian u ám, ngay khi An Độ Mã Lý bị phá nát trụ ma thần, nó đã nghĩ ngay đến việc hấp thu năng lượng của Mị Độ Toa. Rất nhanh, tiếng kêu cứu của mỹ nhân Mị Độ Toa không ngừng vang lên, nhưng không quá 3 giây, tất cả đều bị rơi xuống vực tử vong mà qua đời. Có thể thấy, trụ ma thần hết sức quan trọng, không có trụ ma thần bên cạnh, ma thần không khác gì cường giả cùng đẳng cấp bình thường. Nhưng có trụ ma thần thì hoàn toàn khác, trụ ma thần chẳng những tăng phúc cho ma thần, cũng có thể tăng phúc cho tộc nhân trên diện rộng. Hơn nữa, trụ ma thần đối với ma thần mà nói, chính là lệnh bài miễn tử, chiến đấu có trụ ma thần chống lưng, ma thần gần như có thể phát huy 150% thực lực. Mặc dù trụ ma thần của An Độ Mã Lý đứng ở vị trí cuối cùng trong 72 trụ ma thần, nhưng cây trụ này cũng tương đương với trang bị cấp sử thi. Lúc này, lặng lẽ tiếp cận chiến trường, Long Hạo Thần ẩn núp thân hình trong khói độc. Những người khác cũng tùy thời chiến đấu với xà ma. Đối diện với Hạo Nguyệt 5 đầu, xà mâu của An Độ Mã Lý giơ cao lên, tiếng chấn kịch liệt cùng với tiếng giống gần như đồng thời xuất hiện. Tuy nhiên, thực lực của Hạo Nguyệt cũng không thể khinh thường, sau một hồi giao đấu thì tên ma thần kia cũng không chiếm được ưu thế. Bởi vậy, nó liên hệ nguyên hình về bản thể, một con rắn xanh khổng lồ bất chợt xuất hiện, cùng với sinh mệnh của tộc nhân hiến tế không ngừng tiêu hao thì cái trụ ma thần kia dường như ẩn hiện trở lại. Lúc này, thấy con rắn kia làm ra hành động kỳ lạ, Hạo Nguyệt bảo Long Hạo Thần mau chóng rút lui, trụ ma thần trợ giúp nó chính là loại năng lực tất cả ma thần đều có. Ma thần tiến vào trạng thái ma thần hóa, hơi thở, thực lực đều tăng vọt. Ngoại linh lực của chúng sẽ tăng lên đến cảnh giới cực kỳ khủng bố. Với thực lực xà ma thần An Độ Mã Lý hiện giờ, nội linh lực của nó vẫn là đỉnh cấp 8, nhưng ngoại linh lực đã đạt tới trình độ cấp 9. Trước tình thế nguy hiểm, Long Hạo Thần lập tức hét lên kêu mọi người mau chóng bỏ chạy. Nhưng rốt cuộc cũng không kịp, hấp thu sức mạnh của Mị Độ Toa khiến xà ma thần mau chóng trở nên cường đại. Khoảnh khắc nó phát hiện ra Long Hạo Thần thì hắn và Hạo Nguyệt đã không còn đường chạy trốn. Hai sợi dây mây mau chóng phóng ra cuốn lấy thân hình một người một thú ở giữa không trung. Đến nước này thì hắn chỉ còn cách đối đầu chính diện, khế ước triệu hồi mau chóng phát huy ra tác dụng, nháy mắt hai thánh vệ đã xuất hiện cắt đứt sợi dây trói buộc. Lực sát thương của ma pháp sư lúc quần chiến thì chắc chắn là kinh khủng nhất. Hạo Nguyệt gầm lên một tiếng, 5 cái đầu to tựa như 5 ma đạo đại pháo bắn ra ma pháp cường đại. Nhìn đối thủ trước mắt, một tầng ánh tím kỳ dị khuếch tán từ người Hạo Nguyệt. Giây phút này, nó hiện ra bộ dáng cao quý và cường đại, tựa như là chúa tể tất cả sinh vật trên thế giới này. Cùng với băng hỏa thuộc tính của hai thánh vệ, có thể nói hiện tại tương đương với 7 vị ma pháp sư đối diện với xà ma thần. Long Hạo Thần xem tình hình cũng lựa thời cơ bắt đầu hành động, đầu xuất toàn viên kiếm nháy mắt triển khai, cả người hắn bốc lên một tầng khí lưu màu đỏ như huyết sắc. Đòn này vừa dứt, ngay khi Hạo Nguyệt phá đi lớp phòng ngự vững chắc của tên gia hỏa kia thì quang mang vàng trượt lóe. Tư Mã Tiên, Lâm Hâm, Vương Nguyên Nguyên và Hàn Vũ dốc hết sức phóng ra linh lực xuất hiện bên cạnh Long Hạo Thần. Ngay sau đó, Tư Mã Tiên tiến vào trạng thái cuồng hóa. Hơn nữa, nuốt vào một viên thị huyết đam mà Lâm Hâm đã đưa cho. Mở ra từ huyễn thần lôi linh lô, đây là đòn đánh không thèm để ý cái giá phải trả. Cứ thế, quan chi đại lực hoàn của Tư Mã Tiên, cự linh thần tấm thuẫn của Vương Nguyên Nguyên, thêm vào xích huyết chi cuồng phóng của Hàn Vũ, tất cả đều tự phát động năng lực mạnh nhất. Hai thánh vệ lúc này đã lùi ra hai bên người Long Hạo Thần, Nhã Định hóa thành luồng sáng dung nhập vào quang minh nữ thần Vĩnh Thán. Giờ khắc này, trên người Long Hạo Thần dâng lên tầng hỏa diệm ám kim nồng đậm. Khác với trước đây, lúc trước, hỏa diệm ám kim chỉ xuất hiện trên quang minh nữ thần Vĩnh Thán, mà lần này hiện ra ở toàn thân Long Hạo Thần. Thông qua xúc thế, Long Hạo Thần cực độ thiêu đốt linh lực, đây là ngọn lửa chuyên thuộc về thần quyến giả của hắn. Đến đây thì cũng hết tập 113 thần ấn vương tọa. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.